Would you choose the selfies and put your pictures on to your left-hand side family? That's why we cannot make the pond. We will make it easier for her. Clap, the better he goes up. Come on, people. Cái khu này là cái khu du lịch văn hóa. Sao mình lấy cái tờ này nè, nó có cái schedule, nó có cái bản đồ với lại nó có cái lịch biểu diễn nè. Đó, nó có cái lịch biểu diễn rồi mình coi cái giờ rồi mình tới mình xem show. Bạn nào ăn buffet á là buffet bắt đầu 4:30 tới 7 giờ. Cái kỳ trước mình đi cái chỗ này mình đi coi show đấy rồi mình đi buffet đi trễ. Không có xe của dân nữa. Bạn này hồi xưa nè có bán cây đàn Hawaii nè. In 1,000 feet, turn right. Lá cờ Mỹ à? Lá cờ Việt Nam bao nhiêu nước vậy? Tới rồi. Chỗ này nó gọi là nó gọi cái tên này nào. Next left, then you'll arrive at your destination. Nếu mà đi market thì đậu Bắc Kinh 2 tiếng rồi sao? Còn mình đi tham quan khu du lịch là mình phải lâu rồi. Hiện tại là đoàn chúng ta đã đến khu du lịch. Khu du lịch gì mà ăn ngon ngủ kỹ. Tới 12 giờ 45 mở cửa. Hiện tại là mới có 12 giờ 40 thôi, chưa mở cửa. Nên bà con ghé chưa đông lắm. Chứ bình thường là đông lắm đó. Sau buổi tối nó kết thúc show lúc 9 giờ. Ai không coi show thì chắc khoảng 5-6 giờ về. Cái ghế ngồi rồi, cái lúc này nó bị gò. Nếu mà ai không đi tham quan du lịch đó thì đậu Bắc Kinh 2 tiếng thì trời trời. Nó là mấy cái cây này. Chụp lên mình cho nó đẹp. Mình phải đi vô đây là lấy vé. Cái này order vé chưa? Ở này không cần phải mua vé trước hả? Chỗ này không cần mua vé trước. Cái này đi diễn show nè. Show buổi tối. Cái này đi diễn show buổi tối á. Nãy là mình mua 3 vé vô tham quan khu du lịch thôi là 230, nên một vé chắc khoảng 70 đồng. 70 đồng cộng thuế đồ hết thì là 3 người mình là 230. Mình không có mua buffet buổi tối với lại coi cái show buổi tối. Tại vì kỳ trước mình mua rồi. Buffet thì thấy ăn cũng bình thường, không có gì hết. Còn show buổi tối á, là giống như nó tổng hợp của những cái show mà biểu diễn này. Bây giờ mình sắp đi nè. Mà nó kết thúc lúc 7-9 giờ tối. Nên mình giống như coi nó bị lặp lại á. Con thấy không có cần phải coi show buổi tối nữa. Bây giờ mình đi vô mình coi mấy cái show nhỏ nhỏ này là vừa nè. Chuối nè. Chỗ này bán sinh tố. Why don't you go sit on that bench with Stella and
Ủa sao vô đây vậy ta? Vụ này mới nè, để coi có gì đâu. Chắc vô lấy wristband quá hả? Bên đâu? Bên đây qua đây đây hay bên đây? Vô đây làm gì vậy Tham? How many parties? Thank you. Vô đây họ gắn cái wristband cho mình. Cái nào cũng được. Thank you. Lạ ha. Bây giờ shop vé là bằng cách là vô nó scan xong nó gắn cái sợi dây. Lấy bản đồ nè, Island Map. Thank you. Chỗ này ăn buffet. Cái chỗ này ăn buffet. Cái này là mới vừa mở cửa là mình vô nè. Hello, aloha. Aloha. Giờ là nó mới vừa mở cửa nè, mình vô trước hồi kết like á. Kìa cũng có mấy người vô trước mình luôn rồi nè, mới vừa mở cửa 5 phút rồi. Dạ hả? Ừ. Ok, thank you. Cái này á, ở phía bên ngoài không cần phải đeo mặt nạ, nhưng mà mình có đi vô nhà là phải đeo. Tụi em đi cái xuồng này nè. Nó cái xuồng này nhiều người đi nè. Bên đây cũng có cái xuồng nè. Mới vừa mở cửa mà mấy người này lẹ quá ta. Bây giờ mình sẽ đi xuồng trước nha. Three. Okay. Seat number 9. Thank you. Mình number 4. Yeah, you can sit there. Oh, still waiting? Ok. Mình số 4. 1, 2, 3, 4. Vậy là mình ngồi ở cuối cùng rồi hả? Family, is everybody ready? Awesome. Enjoy your canoe. Cái này thuyền của dân tộc Fijian. And the next party of 3, you just want to leave the stroller right there. You guys can take our second row. And June is going to put it in the back. From the beautiful island of Cambodia. I know it's not an island, but I want to blend in with the Polynesian people. That's why I said that. Feel free to take a bunch of pictures or selfies with this beautiful man-made waterfall on the right-hand side camera. Take a bunch of pictures or selfies and post your pictures on social media to show off with your friends and family members who are not coming, guys. To make them feel jealous, you know. In case you want to know, the name of that waterfall is called... Oh, look at the fish balls.
Can everybody say ooh, ah? Yeah, nobody name it, so I name it myself. But don't tell my boss, okay? Now, if anything happens to the engine back here, or if the canoe sinks, feel free to exit to your right or to your left and swim to find the land. If you could not swim, family, that is okay. Do not panic. Just remember the people there, they are friendly and happy people. Now, if you take a look at the small hut behind the stack of the coconut on the right hand side, that small hut is the Samoan outdoor kitchen. So in Samoan culture, they do not cook like in the same house. So they build a small hut outside of the dwelling house as the kitchen. The work inside of the kitchen is really difficult. So men take responsibility to cook in the kitchen, and women take care of the children. Yes, it is Aotearoa, the original name of New Zealand. It is the Maori word, means the land with the long white cloud. And the greeting word of New Zealand is kia ora. Can everybody say kia ora? Kia ora. Now, if you take a look at the statue standing on the rooftop on the right hand, ancestors. Maori people believe that the spirit of their ancestors will still remain with their children after those ancestors pass away. So they build a statue to represent their ancestors. And sometimes they converse with the statue as if they converse with the real human to ask for blessings or protection. Now take a look behind your back. Those 5 guys chilling on a rock wall family, they are the Polynesian Backstreet Boys. In my generation, they are known as the Polynesian One Direction. Just kidding. They are the Moai statue of the island of Rapa Nui, or today known as Easter Island. He has a lot of hair, he has a lot of power, knowledge, wisdom, and mana. But if you take a look at the one back there that doesn't have a hair family, the reason he doesn't have a hair because he got married. And his wife took over his power. To your left hand side family, that's what happened when you don't know how to swim. Just kidding. The kingdom island of Tonga is on your left hand side. Now the greeting word of Tonga is maloelele. Can everybody say out loud, maloelele? Maloelele. If you forgot what you just said, family, next time when you meet with them, just simply say, what's up? They speak English as well. Tonga is a kingdom island that has never been colonized by any other countries. Today, there are 120,000 people living in that island, and the kings and queens are still reigning over the country. The canoe on the right hand side is a real war canoe of Aotearoa, New Zealand. The name of that canoe is called Wakatawa. Can everybody say Wakatawa? Wakatawa. That Wakatawa family was built out of one single tree. Yeah, called curry tree. It is similar to redwood of California. They did not build it in the water. The inside family is the beautiful island of Fiji. The greeting word of Fiji is Bula Binaka. Can everybody say Bula Binaka? Bula Binaka. If it's too long, you could just simply say Bula. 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 By the way, family, raise your hand if you guys ever had Fiji drinking water, family. Yeah. Not many of you had Fiji water because it's expensive, right? They got a water from this liquid, guys. I'm just kidding. Don't tell Fiji Water Company about this, guys. I still want to graduate first. Welcome to my favorite part of the tour, family, called Shade. Enjoy it. By the way, the big house on your left hand side, you guys can go visit later, is the house of the Fijian chief. Each side of the house has one door without window. The door that faces the west, they built it for the chief only. They don't allow commoners to walk through that door. If the commoners walk through that door, they will be clubbed to death. No questions asked. When you go to visit Fijian village or travel through Fijian village, you will be required to go meet with the chief to greet him. And so harvest the fruit after it's ripe, and after you harvest it, the fruit, you gotta cut the tree down so that the small banana can grow and bear more fruit. You could choose not to cut it down if you want to, but it would not grow any further or bear any more fruits.
So this water pond is the replica of the fishing pond of early Hawaiian people. They would stack rocks together and build a trap out of the wood to allow small fish to get inside. When those small fish got inside and grew bigger, they could not make the pond. It will make it easier for Hawaiian people to fish without going to the deep water. But to your left-hand side, behind the tree, there's a tall building on the rock wall. It's the Fijian Temple called Burekalo. In Fiji, they believe that the tall temple they could build, the better communications they could get with their gods. It is a sacred temple, so only two people get into that temple, the chief and the high priest. The only exception family is when they bring the third person in to sacrifice to the deity. And lastly, guys, I would love to express my gratitude for your visit today. Because of your visit, many international students, including me, are able to get a scholarship to come here to obtain higher education here and also work as a part-time employee here as well. I got here 9 months ago as a college student. Giờ mình sẽ đi coi show, nó show liên tục à. Mỗi cái dân tộc có thiểu số á, nó có một cái show riêng. Có một cái điệu múa á. Đi theo anh hướng dẫn viên. mà đi theo anh đây ngon bị lạc. Anh hướng dẫn viên đi dắt đâu đi đó à. Is dancing, so what you were looking for, that's that show. So you can go at 1:30 if you want to. It's just like a dancing drumming show, then we'll teach you to dance and we'll dance with you guys. And then 3 or 4 is the Tahitian wedding ceremony. Which also has a dance show on it, but it's different than the 1:30. Phải cây dầm ruột không cô bé? Cây gì đi? Cầm yes. Cắt nó đó. This is cầm yes. Cái này là bộ đang có show sao mà đứng. À, dạy làm bánh coconut đó hả? Buông lại đông chứ. Wrap with coconut leaves. Let's start with the aluminum foil first, because it's the easiest part. I'm not gonna teach you guys how to use aluminum foil. I'm pretty sure you use it every day. That's basically what I'm gonna do with it. And then the most exciting part of this presentation. So you take one of the leaves, you open the leaf like this. Like this. You open the leaf, make sure to wash it inside, and then you're gonna take the dough, you're gonna place the dough inside the leaf, because the purpose of wrapping the coconut bread is to cover the dough, right? So I want to cover the top, but before we cover the top, we're gonna cover both sides of the dough. So you're gonna take the other leaf, you open the leaf, and you're gonna place the leaf on one side of the dough, like this. You're gonna fold it, make sure not to break it, but if it does break, it's okay. Not big deal. And once you cover both sides of the dough, you're just gonna fold the first leaf to cover the top of it. So you should be able to have something like that. But we're not done. All you have to do right after is to go all around, wrap it all around, kind of like a Christmas gift. And you do the same thing for the other side. I love doing this. It's like so satisfying. And then at the end, you just tie it, and you're done wrapping. Everybody say, wow. Thank you. Now I'm going to turn the time over to my friend, Hawariki, and he's going to teach you guys how to... Gần vậy thôi. Trái này lạ quá hả? Không biết ăn được không ha? Sit back and relax, enjoy the show, because the men are going to perform for you today, ladies. Do you like that, ladies? Yes. Only 5 ladies are happy. Men, sit up straight, raise up your hands. Men, hands up. Come on, guys, up high. Thank you for volunteering. At the same time, speaking my language, so Tongan language. If I say, Ave, Ave, you say, Ave, Ave.
I like to move it, move it. Second warrior from New York. Come on, everybody, give her a round of applause. Này ngày thường á, đi ngày cuối tuần đông lắm. Mình coi tour gì vậy? Đó, mày thấy coi tour mà có hành động á. Cái tour nói nhiều rồi, bé không chịu đâu. Coi tour mà nhảy từng á. Có cái tour hái trái dừa hay lắm. Tour hái trái dừa coi vui lắm. Vô đây, sang chưa có này không? Cái này là cái gì đâu? Con mày không hiểu đâu. Biểu diễn cái gì á? Cái quơ dây. Ở bên đây quơ dây nè. Quơ dây, quơ đứng xài Nó gì. dạy quơ dây. Nó nè, có cái nhỏ này nó đứng đầu nè, nó dạy nè, thấy không? Giống như bên kia dạy gõ cái cây á. Làm hay đó. Rồi bán nước dừa luôn. Nó bán nước dừa nữa nè. Ừ. Không biết tour này mấy giờ nữa. Hỏi anh hướng dẫn viên á. Nè, ở đây là bán bao nhiêu trái. Dừa coconut lotion. 12 đồng đó nó kìa. 25 cent. Ừ. Bán cái dừa 12 đồng, cái nhỏ 12 đồng, cái lớn 14 đồng. Rồi trái bự nữa là 16 đồng. Vô tới đây là bán mắc ha. Ủa, biểu diễn ở cái nhà này hả? Hay nhà nào? Ủa sao lúc trước là nó ở ngoài sân hả? Bây giờ nó đi đâu á? Giờ đổ vô cái nhà này rồi hả? Ở đâu? Các bạn thông cảm nha, cái này là anh hướng viên anh khiêm đủ thứ nên không có được chuyên nghiệp lắm, không biết đôi chiếc show ở đâu. Nhưng mà kinh nghiệm là cứ thấy cái chỗ nào bu đông người là cái chỗ đó có show. Hả? Nhà này cất mát. Ừ. Cái nhà này cao quá hả? Mà cất nhà lá. Cái này là của bộ tộc Samoan. Nhưng mà nó làm cái cây đây cũng mát. Đây nguyên cái này là của bộ tộc Samoan. Cái khu này là của Samoan. Còn kia nó làm được giống như là ở Việt Nam. The next house, Pale Talimalo, or the guest house. Every family had one of those, and it will always be left open for the guest. This big building, we call it the Farifono, meeting and a gathering place for the chiefs. Every family have a chief. Raise up your hand if you're the chief of your family. Thank you, ladies. You know, Sing it. we will rock him. Now you guys know where that comes from. We're gonna sing it, so more sounds and put hands up in the air. Turn it side to side and street. Are you not entertained? Alofa. You got scared. Come back here. Give it to me. Give me the truth.
Not the chop. Đeo mấy cái này sợ. There it is, my friends. Coconut, we're going to celebrate the coconut tree of life. Yeah? Coconut is a seed. It germinates, becomes another tree. We're going up to the leaf of the tree. I've got a headband on the coconut leaf. I made the baskets. There's a fan. Coconut leaf. There's a bowl, a tray to eat from. We got some headbands in there and the visors. Amazon don't carry this unless you go to the Amazon and get it yourself. We call it melee. You must say melee. Before we crack the coconut, you need to know. The best thing ever, the coconut juice. Young lady, come to me. Andale. Where are you from? You need a drink. Cheers. You drink first. Let's do it together. Everything shows up. Look at this. Have you heard of muscle memory? This is memory loss. Well, making milk, very simple. You shred the meat, gather with the fibers of the coconut, squeeze it. Make milk. Milk turns to oil, good for the hair, the skin, oil put in the morning, you bake, you massage. Look up the information. It's all like that. This is how it's done. It does it with style. You never see this again. Check it out. There it is. Pure milk. Look at that. So you gotta turn with that twist in the hips. How low can you go? You know what I'm saying? Hey, give it up the milkman. Give it up the milkman. Deliver it. All right, let's run this place down. 5, 4, come on. 2 hours of this, come on. The milkman is also a fireman. You wear mini skirts. There's no hats. Transfer the fire to the customer. Look at this. Look at this. Never ever judge a man for the number of his abs. I'd rather have one big functional ab than a bunch of non-functional abs. Never underestimate a one ab. Smells really good. Samoan organic free cologne. It's called Mangoshua. It's like old spice. But this is way older and spicy. If he doesn't smell like this, he doesn't cook. Don't waste your time. Go for the looks, go for the smell. If he has both, good for you. If he has none, one for you. I want you to know, these young people working everywhere, they're all BYU students. Most of them can't afford it. Because of you, you come to this, you provide the opportunity. A big one. Come on, give it up. My name is Cap. Everybody say Cap. That's K-A-P. Came from Samoa here. Went to school, worked there, graduated with a... Get up one more time for the host and chief, Cap Pete. The harder you clap, the better he goes up. Come on, people. Can somebody scream? That's only in slow motions for your convenience. Now, my favorite part, when he jumps to this tree. Everybody say, "Oso!" Oso! Be careful. Okay, family, are you ready? Yes. I said, are you ready? Yes. Everyone say, jump. Jump. Are you guys crazy? Sorry guys, not today. He's the only one left. Last week was windy. We lost 9 of them. Rest in pieces. Yeah. Okay, take your time.
Hey, how about a big hand for our tree climber? Come on, guys. All right, listen up. We got some activities for you. There is weaving inside our guest house. For those of you who want to learn about our cooking, make your way to our little kitchen. Take a photo with Cap. He'll be waiting for you by his art gallery. And get your fresh coconut right now at the Fallen New before they run out. Any questions? Very good. Have a good day, guys. Have a tight to the lover. And mahalo. Mà ở đây biết kinh doanh ghê, nó biểu diễn cây dừa xong mọi người xúm nhau mua trái dừa. Đúng không? Hồi nãy ế không ai lại mua hết, bắt đầu nó biểu diễn cây dừa xong xúm lại mua. Ở đây nè. Mà biết kinh doanh nữa hả? Cái này mình ở Bến Tre phải bắt chước cái này đó ha. Nhiều khi mình thấy là cây dừa bình thường quá mà mấy người này coi trầm trồ với lại ngưỡng mộ ra là ủng hộ với lại nạo dừa cũng ngưỡng mộ nữa ha. Trời ơi. Mình thấy nạo dừa hoài mà mấy này nó thấy lạ đúng không? Thì xong ra nó bán cái dừa 16 đồng, biết kinh doanh không? Hay á ha. Coi đi mốt về mở khu du lịch. Mở khu du lịch văn hóa. Không nhưng mà hồi nãy ông đó ông làm lửa cháy hay cái đó không biết á ha. Làm giỏi. Ông làm lửa hay á. Mồi lửa hay. Dừa thì ở vườn thấy bình thường nhưng mà ở chợ thì thấy hiếu kỳ. Mấy này coi. Nạo dừa rồi xong rồi tước cái cọng dừa, tước cái cọng dừa làm tâm sữa răng. Đó thì ở đó hồi xưa vậy có lẩu bà bán. Ủa bên này con nít chèo xuồng nữa nè. Cái này nó khoái nó bơi. Mấy đứa nhỏ nó thích. Không mà nó để cái cọng bên hông vậy làm cái xuồng nó vững, đúng không? Làm thêm cái miếng gỗ bên đó, làm xuồng nó vững, nó không có bị chập chờn. Nó thông minh không? Nó không có chao đảo. Nó không bị chao đảo. Nó dắt mấy người đi vô. Kinh phí của cái trung tâm du lịch này nó sẽ để vô cái trường đại học văn hóa ở gần đây nè. Dạ. Mấy người này học ở trong trường đại học á, mấy đứa sinh viên á. Ra diễn rồi thì cũng có tiền giảm cho cái kinh phí. Story. A story that is based on oral tradition and recently been verified by scientific evidence. That is how we came into the Pacific. But before that, let's get familiarized with the islands of Fiji. Has anyone been to the islands of Fiji? Anyone wish to go visit Fiji maybe someday? 4,000 years ago, in the eastern and southern Pacific Islands, in a region that is known today as Polynesia, it was completely uninhabited. Any evidence of humans existed only on the fringes of the western Pacific Islands, in places like Papua New Guinea. Around 2500 BC, these islanders were suddenly being replaced by a new branch of humanity. Half of the people asking the gods for blessings as they set foot on this newfound land. Notice our temples are elevated, built tall and high. The belief was, the taller the structure, the braided from the inner fibers of the coconut husk, a mother pearl shell around his neck, performed tura, depicting their arrival to this newfound land. The compound will call out. Andy, Bavalo. He will then inform her of the purpose of the business Đây visit. có chữ Hawaii. Đảo này đảo Hawaii hả? Oh, what kind of fruit? They're not edible. It's not a fruit, it's a gourd. Oh. So the shell gets hard. We get hollowed out used for bowls, cups, different containers. Smaller ones we use to make a rattle that we dance with called the uli, the feather gourds. Oh yeah. And there are some varieties of the tree that they get large enough to make helmets. Oh, awesome. So you don't want to be under those trees when they start falling. Cái này ăn không được. Nhưng mà cái này nó làm cái nhạc cụ á, đừng nó lắc á. Thank you. Cái này nó làm nhạc cụ đừng nó lắc.
Nó làm nhà cụ lắc hoặc là cái trái to nó làm nón hoặc là đựng nhà của người Hawaii vậy á. Nó ngủ trên này cũng bằng lá bằng cây chứ phải không ngủ vậy đó. Cái này làm nhà lá không à mát á ha. Ở nhà lá vậy. Nè bên nguyên bầu hồ lô nè, mấy cái trái nãy nè. Hồ lô của mình. Nói thì ông nói cái trái bự á, cái trái bự để làm đựng. Với lại múa nhạc đó lắc á. Nè có cửa sổ nè, cửa sổ con. Cửa sổ đó là hiện đại rồi. Cái trái này không ăn được. Cái trái này không ăn được. Lá dừa nè, dừng nhách nè, dừng nhách. Lá dừa. Dừa công dụng dễ sợ luôn. Lá dừa. Phải nghe ông nội kia. Cái này là gì? Cọng dừa hả? Cọng dừa cái đuôi của nó. Nó sẽ cọng dừa nè, cọng dừa. Biên nguyên. Ở trong là lá dừa. Ở trong lá dừa, ở ngoài là cọng dừa nha. Ăn thử đi. Cái này là cái bữa mình ăn đặc sản ăn không được á. Any questions about point? Yeah. You want to try my face? Try just a tiny bit. Thank you. Đúng rồi. Cái này là súp taro. Ra cái mùi taro không phải không? Không, cái này ăn ngon hơn cái bữa hổm của mình ăn, bữa ăn dư lịch rồi cho. Này ngon. Này taro, ok, nghe cái mùi taro. Nè, cây taro nè. Nè, đúng không? Nè cái hình nè. Nè cái hình nè. Nè đó nè. Nè là cái hình đây đúng không? Nè trồng bên đây cho coi nữa. Cây taro ha. Sẽ giống cây bạc hà vậy. Cái này vậy là mình ăn hết rồi. Cái kia nó không nó mỏ gì. Cái này nó ra mùi taro ha. Mà đơn giản. Cái cây taro giống cây bạc hà quá vậy. Giống như cái này đâu có giống. Cây taro cái gì mà. Cho ăn thử. Cái cây này sao nó lạnh này ăn được. Còn cái bữa hổm nó lạnh gì ăn không được. Cái này lua nè. Lua là cái gì? Lại đó rồi nó nấu lên. Rồi cái taro hồi nãy hả? Taro hồi nãy là bôi. Cái taro nó làm nó ăn được. Rồi cái nhà này là cái gì đây? Cái này cái mà nó ăn vũ cái này một chừng này nó cột nó làm buồn. Nè Biên Nguyên có bầu hồ lô. Cái bầu hồ lô xấu quá hả? Phải bầu. Này phải bầu hồ lô của cô bé không? Hình như vậy. Mà cái trái này nó ốm thì nó không có chăm sóc cho mình. Đây là bầu hồ lô cũng được đem trưng bày luôn nè, thấy không? Bầu hồ lô của mình đánh bạc ni lên đẹp hơn hả? Cái đánh lên đẹp hơn, cái này nó để nó không có chăm sóc cái da nó bị sờn. Cái bầu này giống như cái bầu của Mai á. Nè ở trong nhà là lá dừa mà ở ngoài là cái cọng. Ha. Tại ngoài cọng cứng đặng chống mưa gió. Hay. Không là nhà của mấy người dân tộc thiểu số như vậy, nó rất theo cái nhà của dân tộc thiểu số mà. Ở khỏe. Nhưng mà có cái thường hiện đại trong này. Nó chỉ giá mà. Cái này nhà của tộc trưởng hả? Mấy ông vua tộc trưởng. Đâu ông vua của cái đảo này hả? Ông vua sao bà giống cái ông vua hiện tại Iran nha. Cái này là năm 74. Nhà tướng cũng đẹp lắm. Vậy thì chúng quanh kia coi đám cưới. Cưới hay là mẹ muốn coi ca nhạc Hawaii? Ca nhạc về thì nó hát á. Nó hát nó nhảy giống vậy đó. Bây giờ đồng mình đang đợi coi biểu diễn ca nhạc của dân tộc Hawaii là lên tộc ở cái đảo này nha. Đâu coi đám cưới cũng đông.
Ladies and cái đàn gentlemen, của aloha. Hawaii một xíu à. Aloha mai kako. My name is Kavika, or in English, David. So either one is fine. I am Message great. Kaholo can resemble that no matter where you go or where you travel, you can always find your way back home. And again, we call this kaholo. This next step is called hela. Hela means to spread forth. Our dancer places one foot out in front of the other in a diagonal direction, making sure they're still bending their knees and swaying their hips. Hela can trong nhà đó có gì không? Đảo này giàu hơn hả? Nhà trứng thôn đẹp hơn. Nhà bự quá vậy? Này nhà trưởng thôn hả? Nhà trưởng thôn này to nè. Đảo này chắc giàu hơn. Cái khu này là cái khu du lịch văn hóa, nó bao gồm tất cả các đảo á. Mình có mấy cái đảo nhỏ nhỏ, có Philippines nữa đó, nó gom về đây hết. Cho mẹ tìm hiểu văn hóa. Mấy người đi xuồng nè. Ở này đảo gì nghe tên lạ quá vậy ta? Otira, cái đảo này lạ quá vậy. Nè thường cái xô đó để cái giờ nè. Vô cổng mình nhớ lấy cái bảng hướng dẫn, nó có cái giờ kiểu xô của từng cái đảo. Ở đây gọi đảo là từng dân tộc thiểu số một bộ lạc đi. Mình biết cái xô nó mấy giờ, mình chạy qua mình coi. Mẹ xe mẹ đi đâu vậy mẹ? Ở đây nè. Nếu mà bạn nào ăn buffet á, là buffet bắt đầu 4 giờ rưỡi đến 7 giờ. Cái kỳ trước mình đi cái chỗ này mình đi coi show riết, mình đi buffet đi trễ. Không có buffet của dân nữa. Mình không ăn tốn tiền chứ. Ngày trước đi bắt coi show nè, đi ăn buffet trễ vô gần hết đồ ăn luôn. Mà nói chung không có gì để ăn, không có gì hấp dẫn. Này buffet bắt đầu lúc 4 giờ 30 đến 7 giờ. Sau đó nó có cái show lửa nè, show của toàn bộ các dân tộc là rồi cái lúc mẹ mua vé đó, mẹ mua ăn buffet, mẹ mua cái phần mà bắt tiền cái buffet mắc tiền hơn, cắt thêm 50 đồng nữa không biết. Cỡ đó. Nó xong mình lấy cái tờ này là nó có cái schedule, nó có cái bản đồ với lại nó có cái lịch biểu diễn nè. Đó. Nó có cái lịch biểu diễn rồi mình coi cái giờ rồi mình tới mình xem show. Trên đi nó phải là giữ mấy này. Nó có giới thiệu nè, đảo Hawaii nè. Đó, nè, đảo Hawaii nè. Bây giờ mình đang coi cái đảo này nè, Otaroa, Fiji, tôi chưa ra. Samoan là leo cây dừa nè, Samoan nãy là leo cây dừa nè, con gà. Đó, quan trọng là lấy cái bảng này đang biết là nó biểu diễn mấy giờ đi coi cho đúng. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
có phía bên ngoài nó có dạy mình cái cách giống như là Hawaii này thì nó có dạy mình cái cách nhảy điệu Hawaii, gõ trống rồi đủ thứ nó sẽ chỉ mình, chỉ du khách cho vui. Mà nó làm cũng hay ha, nó quăng cây qua lại đó. Bây giờ đi ra lũng lùng nữa kìa. Nè muốn đi chèo xuồng không? Mình tự chèo. Mà năm nay chắc do Covid á, không thấy họ bán nước thơm, nước dừa, kem. Lúc trước sắp đi bán mấy cái nước giải khát á, nhiều lắm mà năm nay không thấy. Theo anh hướng dẫn viên nói là do chắc sợ Covid nhận tiền mặt á nên không thấy đi bán nữa. Phải đi thúng thùng cũng ngồi rồi lại chơi. Đảo này là đảo Tahiti nè. Show này là show đám cưới của người Tahiti. Quan khách ngồi đó hả là mình có cần vô cục đá ngồi không? Biểu diễn giữa sân nè. Mẹ đi được không? Đi coi chừng nha. Great love. Here in Tahiti and her islands. Today, you will witness what a traditional Tahitian wedding ceremony would look like, and will have the opportunity to renew your own vows if you wish to do so. In the Western world, the famous question asked to the couple at the altar is, do you take so-and-so to be your lawfully wedded spouse? To which the answer is generally, yes, I do, hopefully. Cái này chắc cô dâu á, cô dâu bên đây hả? Không biết ai là cô dâu sang, hai đứa này không biết có ai là cô dâu luôn á. Này nó con trai hả? Tưởng là cô dâu chú rể tới. From islands, villages, and all around the world, we gather here today and have come to witness the wedding of this young couple. And now for all of my married couples who are with us today in the audience, if you would like to join us in renewing your vows Tahitian style, we invite you at this time to stand where you are. Is no say e kita. E mio maitero. Now couples, you may take this time and express your love to one another. And when you're finished, you may be seated. Mai te aku mana, wai rua, e au tu mai te mau fiku. As the couple, May our love for each other remain as last forever. Đảo này nó làm nhà bằng cây tre. Đâu thấy gì trong này đâu. Có bụi tre ở trong đây nè. They're very soft and very wet. Hai đầu để đăng ký là mua môi trường. Ở trong cái lót lá dừa không ta? Không, cái này nó không xài lá dừa. Nhà này chắc nhà đăng ký để biểu diễn. Không có gì. Vô chưa? Nhà này á là nó làm bằng cây tre không à. Nó thích thì phải đi ngoài cái xe. She became the reigning monarch, and she's the one who
sent Ở nhà to này from nhà của Master vua ở, có cái ghế vua nè. Nhà vua kìa mới quan đó hả? Ừ. Nhà này của vua ở. So we're grateful for Bật. Bên này. Còn cái nhà bên đây là nhà sinh hoạt cộng đồng hả? Nhà này nó làm cái trần cao á, nó mát á, ha Biên Nguyên. Làm trần cao dễ sợ hơn. Cao mà với lại lợp lá, cây. Nhà này là khỏe rồi nha. Nhà này là sinh hoạt cộng đồng thôi. Cái này chắc mấy quan thần ở đây là làm to ha. Hồi xưa cho đi vườn năng động. Cái quạt này xưa lắm rồi ha, lâu lắm không gặp nè. Không mua quạt này không? Quạt này hồi xưa nè. Mua về làm quà. Cho Mai Thảo. Ở thời này ai xài quạt nữa đâu. Quạt này lâu lắm rồi đó. Lâu lắm rồi mới gặp lại. Khéo hả? Làm 5 đồng cái. Nè Biên Nguyên có cây gãy lưng nào mua không? Cái quạt đó thì thiếu. Cây này nhọn quá hả? Cây này làm gì ta? Không biết. Cái gì vậy? Không biết. Cái dù. Cái bóp Philippines. Cái này của Philippines làm. Cái này của hả? Philippines không, cái này nhập của Philippines. Cái này Việt Nam làm cũng được, cái này gáo dừa ha. Cái này cái gì? Ai biết, cái này cái cục cái gì trong đó. Nó bán ở ngoài kỷ niệm đó. Quay lưu niệm á. Quay kỷ niệm luôn vậy đó. Đang không? Anh nói gì đâu rồi? Bên Nguyên cái lược nè. Cái lược hồi xưa nè. Có gì gắn được không? Lược hồi xưa đó. Đây có bán quà lưu niệm gắn hả? Mắc nịt đó hả? Rồi đi nè. Ukulele là cái đàn á, cái đàn nhỏ xíu đó. Nó mẹ không biết đàn cho để chỉ cho mẹ đàn. Cái đàn nhỏ của Hawaii á. Hả? À, biểu diễn lửa nè. Có biểu diễn khác mãi hả Tham? Ủa, nó biểu diễn khác hồi nãy hả? Biểu diễn khác nãy. Nó biểu diễn khác nãy. Ê bạn trai, tại sao hướng dẫn viên gì mà đã biểu diễn show lửa đằng kia mà con không biết vậy? Ông nội ơi, anh hướng dẫn viên không chuyên nghiệp gì hết. Show lửa đó hay đó. Chụp hình cái này hả?
buffet sẽ được phát vòng hoa. Vô ăn buffet được phát vòng hoa. Cô bé muốn ăn buffet không? Cô bé đi về ăn ở trong mall hả? Ừ. Bây giờ anh hướng dẫn viên lại đi quay khôi. Bây giờ mình sẽ ghé vô đây mua bát nịch kỷ niệm ha. Đây có bán cái đàn Hawaii, với lại nó có thời gian nó dạy mình luôn. Nó dạy mình cái cách đàn Hawaii nhỏ xíu à, giống đàn guitar nhưng mà nhỏ xíu à. Bây giờ mình sẽ anh hướng dẫn viên muốn mua bát nịch. Khang có bán kiếm kìa, có bán kiếm gỗ, không thích. Biên Nguyên, bầu hồ lô của cô bé 100 đồng. Cô bé, cái bầu hồ lô của cô bé bán 100 đồng trái kìa. Được 9%. Còn ráng thôi. Cô bé thấy cảnh đẹp không? Buổi sáng thì đi đường đồng bằng, buổi chiều thì đi đường biển, sát bãi biển. À đúng rồi, nhìn thấy cái bưng cờ kìa. Cái cờ gì? Cái bưng cờ mà Hollywood Sign nó chở mình đi đó. Đúng rồi. Tuy Nguyên chỗ này bữa hôm qua mẹ mới đi tour khủng long nè, có quen kia, thấy cái núi quen không? Chở mẹ trên đồi á, giữa đồi chứ. Đây là khu du lịch Koala, hôm qua mình mua đó, Nguyên mua trái cây đồ ở đây nè. Ngựa của nó nè. Con bò đó hả? Chỗ hình đậm cứng á. Như là giống quen mình. Nó thấy quen chưa? Con ngựa mà hôm qua nhúc nó sợ nó cắn á.